Pasta, một ngày bắt đầu với âm thanh khó chịu nhất trên thế giới, đó là tiếng đồng hồ báo thức kêu inh ỏi của tôi. Đáng lẽ ra, tôi đã có thể bật radio lên thay vì tiếng vo ve chói tai, nhưng tôi cần góc cạnh đó để lay chuyển tôi khỏi cơn buồn ngủ. Tôi vứt bỏ tấm trải giường, rên rỉ lớn tiếng và ngay lập tức cảm thấy ớn lạnh trong căn hộ studio lạnh lẽo, không có hệ thống sưởi của tôi ở Madrid Cone. Một khu dân cư đông đúc, khói bụi và giao thông tắc nghẽn ở vùng ngoại ô gần Sydney, nhưng ít nhất nó nằm dưới đường chim bay, xếp hàng mỉa mai. Tuy nhiên, tôi không nên phàn nàn quá nhiều, vì mọi thứ có thể còn tồi tệ hơn nhiều đối với tôi. Không có nhiều cơ hội cho những thanh niên hai mươi mấy tuổi không có học thức, không có ô tô hoặc bằng lái xe, và các loại tiền án. Vì vậy, sau khi pha cho mình một ít cà phê và chế giễu một ít bánh mì nướng vegantic trên chiếc bánh mì cũ, tôi đi ra khỏi cửa với chiếc xe đẩy cũ dưới tay. Cơn mưa vẫn rơi đều trong đêm, đã dịu đi nhưng những con đường vẫn còn ướt. Đó không phải là những vũng nước đã cuốn lấy tôi. Đó là sự phun ra từ những chiếc xe hơi và xe buýt chạy qua. Lúc đó là 5 giờ sáng và trời vẫn còn tối. Đi Mascot luôn là một chuyến đi mạo hiểm, nhưng bất cứ khi nào tắt đường hoặc đoạn đường trơn, tôi rất thích nhìn lên những chiếc máy bay đang hạ cánh. Họ đến từ đâu vậy? Có những người trở về sau một chuyến đi của cuộc đời, hay có những người từ những nơi khác trên thế giới đến để khám phá nước Úc? Tôi đến Means on Well, một tổ chức từ thiện chuyên giúp đỡ người già và người khuyết tật. Có được những bữa ăn bổ dưỡng, ướt đẫm và lạnh, và bắt đầu công việc quen thuộc của mình. Đó là thay bộ quần áo đi làm của tôi rồi đi thẳng vào đó. Ý tôi là tôi đang nấu những nồi mì ống dường như không ngừng. Tôi đã làm việc này được 6 tháng rồi và tôi phải nói với bạn rằng, tôi không thể ăn nó. Thật trớ trêu khi nấu quá nhiều thức ăn trong khi bản thân tôi thực tế đang đói. Chưa bao giờ tôi không cảm thấy nhức nhối. Đối với những ca làm việc kéo dài 8 tiếng đó, tôi đã làm việc trong điều kiện tắm hơi, nhưng ít nhất các đồng nghiệp của tôi cũng ghét công việc của họ. Hay họ chỉ ghét tôi cho rằng tôi trông rất khác với họ, với phong cách thần thoại và những hình xăm của tôi. Mọi người luôn lo sợ về những gì họ không hiểu, và đôi khi, nỗi sợ đó chuyển thành ghét. Có một người đã nhìn thấu những lớp hành khác nhau của tôi và luôn ủng hộ tôi, đó là ông tôi. Tôi được đặt tên theo anh ấy, Antonio Yuchecho, nhưng bạn bè tôi gọi tôi là Yuk. Nghĩ đến anh ấy, tôi cần phải kiểm tra anh ấy và xem anh ấy thế nào. Anh ấy đã không còn giống như vậy kể từ khi bà tôi mất cách đây 6 tháng, trở nên yếu ớt quá. Gia đình ghẻ lạnh của tôi và bản thân tôi sẽ kiểm tra anh ta và giúp đỡ anh ta bằng mọi cách mà chúng tôi có thể. Anh ta sống ở Leychat, nơi dịch ra 2 chuyến xe buýt từ Madrid Cone. Khi về đến nhà, tôi gọi cho bạn gái đại loại của mình và hỏi cô ấy có muốn đi cùng tôi để thăm anh ấy không. Tôi nói đại loại như vậy, bởi vì chúng tôi giống như bạn bè cùng có lợi. Chúng tôi đến nhà anh ấy vào khoảng 5 giờ tối và gõ cửa nhà anh ấy rất lớn, lớn tiếng vì anh ấy khó nghe. Ông tôi, hay còn được gọi là Nono, trả lời cửa và thoạt đầu, ông có vẻ hơi bối rối, sau đó ông nhận ra tôi là ai. Antonio, entra. Entra, mời vào, xin chào, không? Bạn nhớ chứ, River? Tôi hỏi, si, bạn gái của bạn. Anh ta nói, River nhìn tôi khó chịu và tôi tiếp tục và nói, chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi sẽ đến để đảm bảo rằng bạn không cần bất cứ thứ gì hoặc có một bữa ăn ngon cho bữa tối. Ồ, thưa Antonio, nhưng người bạn đặc biệt của tôi hôm nay đã đến và mang cho tôi bữa tối yêu thích của tôi. Món mì ống Ý, tôi không biết tại sao nhưng nó khiến tôi nhớ đến món ăn không phải của bạn đang nấu. Nono nhìn River và nói, Maria, vợ tôi, cô ấy sẽ thích bạn, Tôi chắc chắn rằng tôi cũng sẽ thích cô ấy. Song nói, bà đã gặp bà tôi một số lần. Nhưng ông tôi càng ngày càng đãng trí. Tôi nhìn xung quanh căn hộ nhỏ của anh ấy với đầy đồ nội thất cũ, bằng gỗ gụ và nhung, sau đó đi kiểm tra tủ lạnh để đảm bảo rằng có thức ăn và sữa trong đó và nó không bị hỏng. Khi tôi mở nó ra, tôi thấy một thùng nhôm dùng một lần với dòng chữ Means on Well được viết trên đầu nó. Tôi mất một lúc để hiểu những gì tôi đang nhìn. Sau đó tôi quay sang ông tôi và hỏi, No, tôi không biết bạn đã có bữa ăn trên bánh xe đến và mang thức ăn cho bạn, si. Đúng. Tôi và bạn lần trước, nhớ không? Tôi đã nói với bạn Melissa Els đến để mang bữa tối cho tôi, nhớ không? Tôi đã nhớ điều đó, nhưng tôi nghĩ đó là một người hàng xóm mới hoặc một cái gì đó. Tôi không nhận ra rằng anh ấy đã phát âm sai bữa ăn trên bánh xe.
Tôi đã nghĩ về việc giải thích nó, nhưng tôi không muốn làm anh ấy bối rối, thay vào đó, tôi đi đến chỗ River và lặng lẽ nói, tôi đã làm cho anh ấy bữa tối của anh ấy. Tôi đã làm món mì ý bô-lôn mà anh ấy nói khiến anh ấy nhớ đến bà của tôi bắt đầu nghĩ về Nona của mình và cô ấy tuyệt vời như thế nào. Luôn chiều chuộng khách, chiều chuộng chúng tôi bằng tình yêu thương và chăm sóc chồng chu đáo. Tôi nhìn lên River và thấy tia sáng của niềm tin. Past the pasta the day started with the sound of the most annoying sound in the world, which was the sound of my buzzing alarm clock. I could have had the radio come on instead of the jarring buzz, but I needed that edge to shake me from my slumber. I threw off the bed covers, moaned loudly and immediately felt the chill of my cold, unheated studio apartment in Marrickville. A densely populated, smog and traffic-choked suburb near Sydney, but at least it was under the flight path. Cue sarcasm. I shouldn't complain too much though, as things could have been a lot worse for me. There weren't a lot of opportunities for uneducated, 20-something-year-olds who didn't have a car or driver's license and assorted criminal histories. So, after I made myself some coffee and scoffed down some Vegemite toast on stale bread, I headed out the door with my old pushbike under my arm. The rain that had been steadily falling during the night had eased, but the roads were still wet. It wasn't the puddles that got me. It was the spray from passing cars and buses. It was 5:00 in the morning and still dark, and it was always a risky ride to Mascot, but whenever there was a break in the traffic or a smooth stretch of road, I loved looking up at the landing planes. Where did they come from? Were there people returning from a trip of a lifetime, or were there people from other parts of the world, coming to discover Australia? I arrived at Meals on Wheels, a charity dedicated to help the aged and disabled get nutritious meals, drenched and cold, and started my usual routine, which was to get changed into my work clothes, then get straight to it, and by it, I meant cooking seemingly unending pots of pasta. I had been doing this for 6 months now, and I have to tell you, it's put me off eating it. The irony of cooking so much food when I myself was practically starving never failed to sting. For those 8-hour shifts, I worked in sauna-like conditions, but at least my coworkers hated their job as well. Or did they just hate me? I suppose I looked very different to them, with my goth style and tattoos. People are always fearful of what they don't understand, and sometimes, that fear turns to hate. There was one person that saw through the different layers of my onion and always supported me, and that was my grandfather. I was named after him, Antonio Zucchero, but my friends called me Zook. Thinking of him, I needed to check on him and see how he was doing. He hadn't been the same since my grandmother died 6 months ago, becoming so much frailer. My estranged family and myself would check up on him and help him any way we could. He lived in Leichhardt, which translated to 2 bus rides from Marrickville. When I arrived home, I called my sort of girlfriend and asked if she wanted to come with me to visit him. I say sort of, because we were more like friends with benefits. We got to his home at about 5:00 in the evening and knocked loudly on his door, loudly because he was hard of hearing. My grandfather, or as he liked to be called, Nano, answered the door, and at first, he looked a little confused, then he realized who I was. Antonio, entra, come in. Ciao, Nano. You remember, River? I asked. See, your girlfriend, he said. River gives me an uncomfortable look and I proceeded and say, we thought we'd come by to make sure you didn't need anything or had a good meal for dinner. Oh, crazy Antonio, but my special friend came today and brought me my favorite dinner. Spaghetti bolognese. I don't know why, but it reminds me of your Nona's cooking. Nano looked at River and said, Maria, my wife, she would have liked you. I'm sure I would have liked her too, said River. She had met my grandmother a number of times, but my grandfather was getting more and more forgetful. I look around his little apartment filled with old, mahogany furniture and velvet, then went and checked the fridge to make sure that there was food and milk in there and that it hadn't gone bad. When I opened it, I saw a disposable aluminium container with the words, Meals on Wheels written on the top of it. It took me a moment to comprehend what I was looking at, then I turned to my grandfather and asked, Nano, I didn't know you had Meals on Wheels come and bring you food. See, yes, I told you last time, remember? I told you Melissa Eels comes to bring me dinner, remember? I did remember that, but I thought it was a new neighbor or something. I didn't realize that he had mispronounced Meals on Wheels. I thought about explaining it, but I didn't want to confuse him. Instead, I walked up to River and quietly said, I made him his dinner. I made the spaghetti bolognese that he said reminded him of my grandmother's. I started to think about my Nona and how great she was. Always fussing over her guests, spoiling us with love and taking good care of her husband. I looked up at River and saw a glimmer of AFF.